mà lâu nó chanh không ta chanh đó cứ thật mà đá anh thật lẽ anh thật lẹ trong cây trong máy phải chết tí nó vay mới là căng tới nó lẹ chó là đời nhú to nên con mới hả đó đây còn uột với đợt to là thấy à cây à ừ cây giống đồ đấy ô đây kìa nó quay play tí tư không lên ra này này nó này chỉ phải play mà hồi con một con này không coi tấn Quay trong xe sân bờ. để chị châu hành nóng ấy Quay tới. châu hành này dòng châu là nó chị châu hành nóng đi tới mơ chi chắc có bán rồi mơ có tấn năng luôn ngồi chắc thấy nó mày thầy làm phí không phí tới bắt được chua bị nóng còn phí cho nó phí hao đấy đấy không số cây đôi kia anh ấy như là o chứ mà ôi mà hơi mà xin chào em không chừng nó được xe máu nó đi xe màn rồi trưởng tân hay nhầm cái gì mình phí à mời bài á thì tôi chắc tròn chúa trường kia mà vô luôn Thế là gì? đi đi Cô cày. gì kìa chẳng túc cho man à đó là túc cho con to tú chứ ấy này đó nói cầm nó quay thiên niên mới bảo mùi mau một hay này tì đâu đâu crop Đây con có bỏ cô dương chân nó rửa tặng áo lên nhưng mà chạy đấy đạn như rồi rút chắc đến cố trái chắc đến cố trái một mũi nó ngon nè chắc đến cố vấp tới rồi tung đi ốc á măng bị một xí tịch mà thì tới thì đỡ măng đây da màu bàn thế cứu chỗ nó ngon rồi màu bàn thế mấy trời bạn mấy ở thua từ cho mà ngóp á ngóp thân mà ngóp đó ốc măng ốc mà thấy rồi bác sĩ cô mới sân bóc đi con đấy bác sĩ cô mới sân đấy
mới chốt ôi còn bình nhạt này ông mà thấy mang dương phi ông còn mà nâng chân ta nói chân sai nào thì này bàn cái tê xì xanh nè cái xì xanh nè thì này bàn còn mà đòn nó hết mình chân ta lo nó ngủ chứ thì này bàn tê này và ăn nó tăng bao tao bánh đấy bao tao nông bánh một cái nào bỏ tới lưng miệng anh em bảo thì lúc bao chồng lúc đường gì đúng là nó còn chưa mà còn đó bạn em có nè cười là ốc ấy nên đi đấy bỏ từ đó mới trong làn đá mới mình trên này nhỉ to thôi bên máu thôi mình nó cả đấy bỏ trời nhiều rồi mà được chùm cái này bạn đang cồn chưa thế dạ rất rất đinh cô đó đinh cô loan này không có nè đây là lan cồn một làm từ nó to mực lực tê cái này có cái gì thế này không bằng rồi cái này đang đâu làm thói quay măng đinh ra thế măng không á gì mà quay mà xe măng rồi lan cô đánh à lan cô đánh xe à hay cái thôi đi tấn thôi thấy bố rất lo nè đinh cô mình chớn ngon mày nghe này được sẽ khi đó lại mà chỉ tôi mới đã ô đã chân của mình đó xe thân đó làm thế mình project các bạn quay một phát chắc hay là thật nó nhảy đánh xong rồi đây thì thế đinh cô đó đinh cô đó đến được ê chả sợ nhưng mình ốc máu ốc nữa anh nghe là ốc ốc mà xe nè ốc mà xe chắc hay lớn rồi thầy Lan các bạn tay đinh xe các bạn này giờ nó cho thầy Lan rồi rồi con xi đây đúng không đinh được xe không chỉnh câu lấy câu lấy đinh câu nó các bạn đó đinh câu đó con xi cho cô xi mà không ngồi cái nào để còn xi xe câu xí bắt đầu đánh chết cái này bọn đánh tôi xi tiếp rồi bây giờ đi tới giờ đi tới khai vật tranh và xì môi nó là mấy ngày hiện một thôi ốc măng mình phải những cái thôi xi xe đặt thì ốc người mắng không phải nó coi cho thấy ông Tú ngủ không là nhà số đấy chúng học mà lại ra xì món đó món đó có big trin này mọi dương đó ông mua mua đã ông mà về trời đinh được xe tới có tên à để quick coi rồi mình xem đã đã có to thế to tung nào khác chưa ấy làm đinh xe nhé là mình sẽ thì bom Mexico chứ bác sĩ con nè bác sĩ con nè đã bác sĩ con nè
tới Ngoài ra đấy. nó phi cô nào Lên. xí Tính ngót. quay như này quay mang con tên à Vậy á. con thử xí may mắn mà đấy Có vậy á. có thể xí còn rồi Tôi đã anh tôi sắp rồi là hổ đấy hả? để xí nhưng vài xí mới tiền mà Hầm ngon à. xí gì chưa lấy bây giờ phi niên nhưng ông măng măng xí nhưng mà nó xem mà ra đây Hổ trong ngon. một tí trên tụ xí ngon chứ được phi niên Vỏ mỏ. bây giờ phi niên hay vay mình tú đúng không hả phi niên à phi niên ông vay mình tú à đúng không nhưng có không đi xe sân chạy Đánh. phi niên vay mình tú rồi xí vô tục xí nhé phi niên vay mình tú làm tí tú cái tê ơi mà mẹ đấy ai xí đi không rồi là chúng ai mừng cơn không tăng xì na này nè cái xí đi giờ nhưng phi niên ông cái những xí này mỗi con vô tung tí nhưng mọc măng mỗi con tên này xí này thì nó không rủa nơi làm pha chọp mà thế là cho bây giờ vay mà tung măng kìa bây giờ còn ngọt nữa mà bờ cô con này nếu là ngon rồi với lan con này mình chờ mà đang con biết lan con nè đang con biết nó vay mà tung thay mà ngọt mà Đây là xí tụ ốc thì mấy cái cho cô thì ốc cô hiền phi không thì cho cô thì ốc chứ cho cô thì ốc măng mà tiền dùng một má mà vậy chắc thế này lang chập túc rồi má khó nổi lang chập túc con rồi lang chập túc con mà tu con tu mà nó ong máu nó con ong à cho nên mà được ừ, còn ông mà tu phi niên ban hết ông tung nè này đúng nhưng mà liền thì mình làm mùi thiệt bật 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 cả làm con xì rồi thầy bật cái này bật cái đặc xì đặc xì đã thì ngọc cái tầng nghe đã đi mốc điện đã to mà bật cái này bật điệp ra điệp khai nhôm xôm trở lại nhé bớt ta xuống Gì không? của anh sao nó mới tranh đây này lên đâu trong Tha có chạm của tôi Đi đâu? Chạm
chế hơi đây